tiếp tục về một lô sạc pin Vega cho anh em. Sạc pin Vega anh em nhé, bát 30 full ken. Đây cho anh em xem. Sạc pin Vega ST12. Đấy, công suất trung bình 450W. Thân cơ. Bát cơm đỏ nhá. Đấy, tin máy chất chất luôn. Anh em nào có nhu cầu lên này trực tiếp đến nhớ đô anh em nhé.